Chào bạn, cô hội viên có bí nói về chủ nhà tâm dân của Tôn Trung Sơn. Nhờ có bí này mình mới nhớ ra rằng Tôn Trung Sơn từng gây ảnh hưởng khá nhiều tới cái mạng Việt Nam. Thực ra trước đây cũng cách đây hơi lâu rồi, mình đã bàn về Tôn Trung Sơn nhiều lần. Tóm lại đơn giản, ông vốn chỉ chủ trương thành lập một Trung Quốc chỉ bao gồm lãnh thổ của người Hàn thôi. Và thế lực thực sự lật đổ nhà Thanh cũng không phải là ông, mà là các quan lại và sĩ phu cũ. Chính trong ngày này, sau đó hình thành nhiều thế lực quân Việt và trên thực tế đã thống trị Trung Hoa Dân Quốc. Việc Tôn Trung Sơn trở thành quốc phủ của Trung Quốc ngày nay là vì ông hợp tác với Liên Xô, tạo điều kiện để Quốc dân Đảng và Đảng Cộng sản Trung Quốc nhờ có Liên Xô viện trợ đánh bại các quân Việt và thống nhất Trung Quốc. Nói cách khác, sự thành công của cách mạng Trung Quốc là vì có Liên Xô viện trợ, bản thân chủ nhà tam dân không có tác dụng thực tế rõ rệt. Vốn dĩ mình thấy không có điều gì mấy đáng để bàn thêm về Tôn Trung Sơn, nhưng rất tình cờ khi liên hệ với chủ đề của mấy video gần đây. Mình thấy có thể bàn về ông từ một góc nhìn khác. Đó là Quảng Đông, là nơi có sức sáng tạo mạnh nhất của Trung Quốc. Vì đây là khu vực rất sớm giao thương với phương Tây, đồng thời cũng là nơi bị Hán hóa khá muộn, chưa hoàn toàn đánh mất khí phách mãnh liệt hùng nhiên của Man Dị, lại hấp thụ văn hóa cao cấp của Nho giáo và các tư tưởng mấy từ bên ngoài Trung Quốc, cho nên hình thành tính cách dám nghĩ dám làm. Tôn Trung Sơn là người Quảng Đông cũng là người khởi xướng phong trào cách mạng. Nhưng theo mình, dù sao thì Quảng Đông vẫn thiếu sự tích lũy văn hóa, cùng chủ nhà tam dân thì có nhiều chỗ hiểu dở dang về các khái niệm hiện đại, lại bị hạn chế bởi tư duy hủ lậu của nho sĩ, cho nên nhìn chung là thiếu thực tế. Nói về thôi, mặc dù hiện nay do chính sách phổ biến tiếng phổ thông, nhiều người trẻ ở Quảng Đông đã không còn biết nói tiếng Quảng Đông nữa, nhưng gần đây cũng xuất hiện nhiều kênh truyền thông cá nhân sử dụng tiếng Quảng Đông thể hiện ý thức bảo vệ tiếng Quảng Đông. Đồng thời, Quảng Đông cũng là nơi duy nhất ở Trung Quốc vẫn có đầu tư nước ngoài tăng trưởng, cho thấy Quảng Đông vẫn giữ được một phần nguyên khí. Điều này cũng được chứng tỏ qua một thời sự gần đây. Tỷ phú Hồng Kông Jimmy Lai bị tuyên án tù trung thân với tội danh cấu kết với thế lực nước ngoài và xuất bản tài liệu kích động. Theo mình, Jimmy Lai là một trường hợp rất điển hình cho thấy doanh nhân nhỏ nhờ có thực tiễn trong kinh doanh có thể trở thành lực lượng chủ chốt thúc đẩy sự hình thành văn hóa khôn ngoan của dân tộc. Trong bối cảnh Việt Nam hiện nay đang thể hiện tham vọng xây dựng trung tâm tài chính quốc tế và thúc đẩy doanh nghiệp tư nhân phát triển, có thể việc nhìn lại Quảng Đông có thể giúp Việt Nam suy nghĩ sâu hơn. Chưa hết, mình xin giải thích vì sao nói rằng tư tưởng của Tôn Trung Sơn là thiếu thực tế.